Em đang nghĩ đến chuyện có bố mẹ em và cậu Vũ của anh. Anh hiểu rồi. Đúng là chuyện này phức tạp thật. Nhưng không sao, anh sẽ không để việc đấy ảnh hưởng đến chuyện tình cảm của chúng mình đâu. Chuyện của quá khứ của người lớn, sao bắt bọn trẻ phải gánh chịu được. Anh không hiểu được đâu. Họ đã từng có một tình yêu rất là đẹp. Nhưng mà cuối cùng thì sao? Không. Tình yêu đẹp là phải cùng nhau đi đến hết con đường. Anh sẽ chứng minh cho em thấy tình yêu đẹp thực sự là như thế nào. Cháu sẽ không để Ngọc phải chịu tổn thương một mình đâu. Cô tin cháu, nhưng cô không tin mẹ cháu sẽ yêu thương Ngọc như chúng ta mong muốn. Cháu sẽ chứng minh cho mẹ cháu thấy. Cháu sẽ khiến mẹ cháu thay đổi. Trong mắt người mẹ, không có gì quan trọng bằng con cái của mình. Cô sẽ không yên tâm khi để Ngọc ở một nơi mà nó không được đón nhận một cách vui vẻ. Tôi nghĩ không có bất cứ lý do gì tôi phải chịu đựng cô thêm nữa và phải lịch sự với hạng người như cô. Tôi cứ nghĩ cô có chút liêm sỉ, nhưng không phải. Bố với cô Linh chỉ là công việc thôi. Tối về bố sẽ nói chuyện với con sau. Không phải tự dưng mà con ác cảm với cô Linh. Tôi không biết chắc chắn bây giờ em đang gặp chuyện gì, nhưng tôi biết bây giờ em không nên ở một mình. Mỗi người một số phận đều do ông trời sắp đặt cả. Thôi thì thiếu hụt ở chỗ này sẽ được bù đắp ở chỗ khác. Cô ấy đã tuyên chiến thẳng với con và nói rằng cô ấy thách mẹ con mình giữ nổi được bố. Người đàn ông ấy sẽ là của riêng con. Mẹ rất hiền, nhưng để bảo vệ hạnh phúc của gia đình mình, mẹ cũng biết xù lông lên đây. Bố với cô Linh chỉ là công việc thôi. Tối về bố sẽ nói chuyện với con sau. Không phải tự dưng mà con ác cảm với cô Linh. Tôi không biết chắc chắn bây giờ em đang gặp chuyện gì, nhưng tôi biết bây giờ em không nên ở một mình. Mỗi người một số phận đều do ông trời sắp đặt cả. Thôi thì thiếu hụt ở chỗ này sẽ được bù đắp ở chỗ khác. Cô ấy đã tuyên chiến thẳng với con và nói rằng cô ấy thách mẹ con mình giữ nổi được bố. Người đàn ông ấy sẽ là của riêng con. Mẹ rất hiền, nhưng để bảo vệ hạnh phúc của gia đình mình, mẹ cũng biết xù lông lên đây.